Sấm truyền tông phái Phật thầy. Tuế thứ Kỷ Dậu niên. Nhuận nhị ngoạt nhị thập thất nhật. Đồ trương trợ bút. Nhất quyển giảng. Thừa nhâm hổ cứ bước sang. Tháng heo giáo giác, kiếm đàn chạy ra. Nhiệm màu vui đạo Thích Ca. Thiền môn hấn chí, Di Đà lòng chuyên. Nương thuyền bát nhã cho yên, vào non ngủ uẩn, tĩnh thiền sùng tu. Hiếu trung trọn giữ một câu, bãi tiên suối hạt cầm câu đợi chờ. Liếc xem thuyền bá bơ vơ, sóng khơi biển thảm, giật giờ sông mê. Bớ ai ăn ở vụng về, không lo nước lửa, nhiều bề chông gai. Bởi mình, ai dễ mặc ai? Để cho xa xảy, mình chôn lấy mình. Phật tiên, chí hiện, chí linh. Một câu chánh niệm, thì mình thảnh thơi. Ai ai, cũng ở trong trời. Nhân từ phải giữ, đừng lời trớ trinh. Biển dời cuộc thế thình lình. Thiện tồn ác thất. Thiên đình số phân. Dần xây thế giới phàm trần, sự mình không biết mưu thâm ở người. Hư nên nhờ phận Phật trời, non băng đất lỡ giữa dời linh đinh. Phải làm như bổn nhật trình, trẻ già xin nhớ giữ gìn mà coi. Niên như điển, nguyệt như thoi. Dần xây thế giới, luân hồi chẳng chơi. Có người thiện nữ truyền lời, nhất dân thiên lộ, mái trời thinh thinh. Nhị dân thánh ứng quang minh, tam dân triều hội, gia đình phân dân. Ngó xa xem cũng thấy gần, xa gần gió tạt, bụi trần sạch không. Hát đầu tử, bạch đầu ông. Bớ người dương thế, sao không coi đời? Đạo dơi dơi, đạo dơi dơi. Đường xưa cảnh cũ, lập đời sửa xây. Buồn khoanh tay, buồn khoanh tay. Thấy trong con tạo khéo xây lạ lùng. Đời bạo ngược, ít người hiếu trung. Miệng thời toan tính, lòng dùng mưu sâu. Thiện phùng thiện ác đáo đầu, oan oan tương báo, ai hầu cứu cho. Thẳng mà tính, thẳng mà lo, thiên đường hữu lộ, phải dò nẻo đi. Nghe chi những tiếng thị phi, trách con mắt thịt vậy thì chẳng coi. Mở hai con mắt thôi lồi, nước sao sóng giận ầm ầm bên tai. Cực bớ ai, cực bớ ai. Cảm thương trần thế, dại hoài không nghe. Nước gần lớn gió đưa bè, giữ cầm lèo lái, một bề thuận theo. Dặm treo leo, cảnh treo leo, một mình khó nổi, chống chèo đặng đâu. Làm sao chẳng xét trước sau, khinh khi chú lái, ai hầu rước đưa. Người đời như buổi chợ trưa, tan rồi lại hiệp, hiệp tan mấy hồi. Khóc lỡ khóc, cười lỡ cười. Tình tan hỡi bậu, cản đời còn chi. Lệ lâm ly, lụy lâm ly. Thương chăng thương kẻ, từ bi giữ lòng. Lọc nước trong, lọc nước trong. Sợ chi lũ kiến, chòm ong chơi bời. Ăn nhịn miệng, nói nhịn lời. Mặc tình thế sự, chê cười mặc ai. Dốc cầu đặng chữ Như Lai, phủi câu danh lợi, mặc ai tranh tài. Cảnh thiên thai, chủng thiên thai, chí công luyện sắc, dồi mài nên kim. Cảnh rất nghiêm, cảnh rất nghiêm, muôn thu xây dựng, khó tìm đặng đâu. Buồn giàu giàu, buồn giàu giàu,
hỗn nguyên xoay lại đời nay mơ màng. Mèo kêu vang, mèo kêu vang, rắn rồng sợ chạy vào ngàn ẩn thân. Ngọn cờ phất, trống thùng tan, kẻ lên người xuống, hai đàn khác nhau. Quặn ruột đau, quặn ruột đau, Phật tiên thương chúng, dạ sầu héo khô. Gắn công, lục tự nam mô, họa mây cá suối gặp hồ liên hoa. Phật trời lòng lại xót xa, giáo trong thiện chúng, long hoa mà nhờ. Gió đưa ngọn cỏ phất phơ, sẽ coi cuộc thế như cờ bị dây. Cảnh đã xây, cảnh đã xây, nhành lai đời khác đổi thay cuộc đời. Xem trong mái tạo hết rồi, ngỡ nghiêng biển thẳm, rã rời bờ ao. Thuyền ai chạy tới sông đào, thuyền ông Bát Nhã, Phật giàu độ dân. Khuyên người sớm xả bụi trần, dắt cho khỏi chốn mê tân bớ người. Súc sanh, ngạ quỷ là loài, màng chi những chốn lạc loài đọa thân. Tây phương thẳng bước chân lần, hưởng nhờ muôn thuở, bủ châu thiếu gì. Tính thành truyền dạy dân di, bớ người lớn nhỏ sao không giữ gìn. Nay xem cảnh thế thình lình, vô thường quỷ dẫn ai binh đặng nào. Sớm còn tối mất lao đao, tỉ như trời chớp sáng nào đặng lâu. Dặm canh thâu, dặm canh thâu, thở than than thở, lo âu cho đời. Nghĩ trong cuộc thế dơi dơi, khổ tăng gia khổ trong đời gian nan. Kìa kìa quỷ mị khởi loàn, xà thương hổ giáo đa đoan hội này. Phần thời giặc giả phủ dây, phần thời đói khát thân dài chẳng yên. Lăng xăng nhiều cuộc đảo điên, sợ trong thế sự như thuyền chạy khơi. Đã hết lời, đã hết lời, khuyên răng dạy biểu cho người thiện duyên. Trách lòng nhiều sự chẳng kiên, ốm đau cầu giảm, an thuyên chẳng màng. Biến sanh những sự tà gian, hủy tăng phá giới, lòng toan hại người. Thế nay cạn, sự đã rồi, mở mang dời đổi, lập đời thượng nguân. Chuyển luân thiên địa tuần hoàn, hội này thấy lửa tàm lam cháy mài. Ít ai tỏ biết đặng hay, dĩ như cầm chén rủi tay bể rồi. Thầy xưa lời dặn hẳn hòi, thực nhân nhân thực đến hồi chẳng không. Oan oan tương báo chập chồng, tham tài tích đại mình không xét mình. Khiến xui phụ tử tương tranh, cha không lành thảo, con lành đặng đâu. Trung quân phụ tử làm đầu, phản quân sát phụ, hỡi câu sách nào. Trời xui trăm vật trăm hao, để cho đồ khổ, xiết bao nhọc nhằn. Ngọn phù thủy, cuộc đất xây, rồng nằm đáy biển, sông hằng hứng sương. Bao giờ hưởng thọ kỳ hương, túy tăng dạng túy, lưu phương lâu dài. Sanh thân này khổ bớ ai, trăm ngàn diệt khổ chất hoài vô thân. Phú hết phú, bần hết bần, thân vong tài tán, quan dân cũng đồng. Khiến xui vợ lại giết chồng, con mà hại mẹ, tình không yêu gì. Anh em đồng khí tương ly, quân thần phản nghịch, thế thì hạ nguân. Đổi dời hải thủy băng sơn, tiêu đường quỷ mị, nghĩa nhân lập đời. Tam nguyên quy dựng lại rồi, tan điền thương hải, rã rời đổi xoay. Lần lần tai tính tối ngày, người nay như thế, thấy rài lại không. Chớ rằng nhân vật giữ đồng, vật còn biết tánh,
người không tỏ tình, ngồi buồn than trách một mình, thường trong thế sự thình lình tiêu tan. Đua nhau rượu thịt nghênh ngang, chửi cha mắng mẹ, nhiều đàn ngược xuôi. Biến sanh thế, sự hẳn hòi, tử nhi vô hối, hết đời tà ma. Nhiệm màu thuyền đào Thích Ca, Quan Âm cứu khổ, Di Đà độ sanh. Non đoài giữ dạ tính thành, thầy cho cư sĩ học hành chưa thông. Anh em ai có phục tùng, theo tôi học đạo phải dùng tai nghe. Phật truyền chưởng thọ Bồ Đề, giữ câu minh chánh chớ hề sai ngoa. Muốn cho vào chốn Ta Bà, phương tiện bố thí hà sa phước gìn. Kính trời kính đất thần minh, tông môn phụng tự giữ toàn tứ ân. Sanh tại tiền hiếu song thân, một hầu di nghĩa ân cần sớm mai. Trung quân lòng giữ chẳng sai, dồi câu tiết chánh tỏ bày bia son. Mình tu phải dạy cháu con, đạo truyền kế đạo Phật môn lâu dài. Thích Ca Phật Tổ Như Lai, lục niên tân khổ chẳng nài nhọc công. Đến nay về hạ thần long, tỷ như thuyền nhỏ bị phong giang hồ. Di Đà lục tự Nam Mô, giảng sanh tịnh độ ra vô thanh nhàn. Thoát nơi khổ hải mới sang, lánh dòng trần tục khỏi đàn tử sanh. Phận tôi cư sĩ tính thành, thầy truyền dạy chúng làm lành tu thân. Hạ nguyên cuộc thí cũng gần, tĩnh tâm tự giác ân cần cho mau. Chuyện tu chẳng khó ở đâu, lấy câu bố thí làm đầu rất nên. Thiên thần biên chép đôi bên, thiện tăng ác giảm, hư nên lời truyền. Thuở xưa Phật dạy chẳng tin, kẻ nghe người bỏ, nói mình khôn ngoan. Tham tài dưỡng vật đa đoan, để nuôi thân thịt không toan nghe lời. Sát sanh hại vật ăn chơi, gian phu dâm phụ nhiều lời trớ trinh. Thấy rồi mình lại tủi mình, nói ra thời tệ làm thinh thêm sầu. Cao bay xa chạy khỏi đâu, mắt trong lưới nhặt giải dầu khá thương. Phật tiên tương hội ai tường, cứu sanh độ tử mỗi đường trần gian. Giáo khuyên trần chúng nhiều vang, giữ câu nhân thiện lòng toan tu hành. Chữ lời đừng có đua tranh, Bồ đề một hột tâm thành đặng siêu. Long hoa thắng hội tiêu diêu, giữ lành đến đó mai chiều sẽ hay. Phận mình cư sĩ dám bày, luật nghi phép tắc diễn bày tỏ ra. Nhất nguyên Đức Phật Thích Ca, giáng sanh cõi thế long hoa hội kỳ. Người sanh bá tuế sở quy, bá niên giảm thọ hạ di thiếu thời. Giảm chí tam thập đến nơi, người cao ba thước là đời cơ nguy. Tai ương khổ não nhiều kỳ, giảm chí vậy thì nay thiệt chẳng sai. Người cao hai thước chẳng dài, ôn hoàng tật bệnh liên lai khốn nàng. Giảm chí thập tuế bước sang, người cao một thước tai nàng bớ dân. Thiệt là đại biến phàm trần, dạng nhân nam nữ thẳng lần sơn trung. Sách còn ghi nói chẳng không, con gái có chồng ngủ ngoạc thành song. Mạc hạ phong tục long đong, thần hôn quốc loạn người không y người. Oan hình lao ngục khắp nơi, nhãn tiền tựu thị là nơi để dành. Thác về lục đạo tứ sanh, tiên đạo nhân đạo phước mình thảnh thơi. Tu la ngạ quỷ là loài, súc sanh địa ngục nhiều tai khốn nàng.
tứ sanh phân nói rõ ràng, noãn thai thấp hóa là phan luân hồi. Trì trai giới xác bở người, cảnh tiên tịnh độ là nơi để dành. Làm người cho biết hiền lành, vãng sanh vi đại, cứu chư các loại. Thánh thần minh chánh thiện tai, ác sát mỗi vật đầu bài vi tiên. Chúng sanh nhiều việc đảo điên, sát sanh hại mạng, không kiêng đất trời. Đổ thừa sát hại ăn chơi, sao về địa ngục tội hành không dung. Sát hại tà dâm tội hung, vọng ngôn trá ngữ thiên công gia hình. Lưỡng thiệt ác khẩu trớ trinh, người tuy chẳng thấy tội mình nhiều thay. Tham lam gian xảo dại ngay, ngục hình dành để đợi khi luân hồi. Bất hiếu phụ mẫu nghịch lời, cha sanh mẹ dưỡng là nơi ơn dày. Âm quan về đến mới hay, hành hình phân xử đêm ngày khóc than. Bất kính tam bảo rõ ràng, khinh khi Phật Pháp nhiều đàn thinh thinh. Làm người tự giác tự minh, Phật tiên mến tưởng, thiên đình cũng thương. Tu tâm, tu tánh giữ thường, tu trong kinh giáo, Phật đường truyền ra. Tu tánh, tu hạnh nết na, tu câu lục tự, Di Đà đừng quên. Tu hành hiếu nghĩa đôi bên, tu can tu kỷ, gắn bền hiếu trung. Tu nhân tu đức để lòng, tu trao dốc ngọc, lắm bùng đừng mang. Tu công bồi đắp miếu đàn, tu tài bố thí, diệt gian thì đừng. Tu cầu thánh thọ thiên xuân, dân khương vật phụ, khỏi oan cơ hàng. Tu cầu vạn hải thiên sang, hà thanh hưng vượng, vạn bang thái bình. Thần hôn lại Phật đọc kinh, lại thầy đức hóa, tái sanh đạo màu. Sông sâu cá lội thấy đâu, mênh mông trời rộng, chim hầu bay cao. Giác thời đặng hưởng thiên đào, mê thời địa ngục, ngày nào đặng sanh. Tay mình lại chặt lấy mình, mắt thời thấy đó, làm thinh không rằng. Tai nghe tội phước lăng xăng, đau thời tưởng Phật, hết rằng thời thôi. Kiếm lời dễ cảm khua môi, khen chê phải chẳng, nói thôi chi màng. Vị đoan án nội rõ ràng, diêm đình tội để, khó toan luân hồi. Kinh rằng Phật dạy cạn lời, giác thời đặng thấy, mê thời thấy đâu. Chốn vui, chốn khổ thêm sầu, đục trong hai ngã, toan âu nẻo nào. Hữu duyên đặng hưởng quyền cao, vô duyên lại gặp, thân sao cơ bần. Lời vàng tạc để thiên lân, có đâu trễ nải quá chừng dân ôi. Nước non nay đã cạn rồi, nào hay dội lỡ một hồi pháp cơ. Mê mang nhiều nỗi giật giờ, hồn bay phượng phất như tơ lộn cuồng. Thoát qua như ngọn tên bay, khác quy khác xứ, khác nay thú cầm. Đêm ngày mù mịt tối tăm, hồn xa phách lạc mới nên luân hồi. Mở mang xoay lại lập đời, khoác loài thú vật, khác người tân dân. Còn người Phật thánh tiên thần, yêu ma nào có loạn trần được đâu. Tóm thâu thế giới một bầu, Phật trời phân định đâu đâu thái bình. Nay đà gặp Phật giáng sinh, khả khuyên bá tánh làm lành tu thân. Sự đời xem thấy cũng gần, trở người trở vật, trở năm trở ngày. Trở ăn, trở mặc bằng nai, trở chồng,
trở vợ, trở vì quân vương. Trở non, trở núi, trở vườn. Trở trâu, trở ruộng, trở đường vào ra. Trở thời, trở tiết, những là. Trở cây, trở trái, bông hoa, trở kỳ. Trở bậu, trở bạn, cố tri. Lời ăn tiếng nói, vậy thì khác xưa. Trở lòng, ăn nói đẩy đưa. Trở căn, trở bệnh, thuốc xưa trị nào. Đời nay, ma quỷ loạn vào. Pháp linh phù thủy, cứu nào đặng chăng? Làm người chớ cậy tài năng. Mai thì thấy đó, tối rằng thấy đâu. Có khi hơi thở ra vô. Đất hơi nào biết, quy mô chốn nào. Sanh tiền mình chẳng biết sao. Tử về âm cảnh, hồn vào ngục môn. Nhất nhược tam đả oan hồn, oan thân nghiệt trọng, ai hiềm cứu cho. Nhãn tiền sao chẳng biết lo, song không cầu bắt mướn đò ai đưa. Để cho khát nước quá trưa, ra công đào giếng cù cưa đặng nào. Thuở còn trai tráng giường bao, sao không tu tập già nào biết đâu. Xưa sanh tánh thiện làm đầu, lớn khôn tích ác, mình âu hại mình. Thiên sanh nhân hữu tánh linh, mê trần mê lẫn, tại mình trách ai. Tội làm một mảy chẳng sai, xin người tự hối, dồi mài tánh linh. Để cho mình buộc lấy mình, thê tần tử phượt, linh đinh không rời. Ta bà nào chốn thảnh thơi, vui câu bát nhã, gần về ma ha. Đói thời nhờ ruộng Thích Ca, khát thời nhờ phước Phật bà dưỡng thân. Lời thầy xưa có cạn phân, nương câu thanh tịnh, giỏi lần đường mây. Mặt trời chinh xế bóng cây, dồi câu tứ trí, tánh hằng học khôn, tu hành chi luận giàu nghèo. Dùa hương bát nước, mai chiều giữ coi. Hữu tình trời Phật xét soi, màng chi nhiều ít, theo đòi không nên. Lưỡng thần cầm sổ đôi bên, chép ghi tội phước tâu lên cho người. Ngọc lành sao chẳng trao dồi, xá chi phấn thổ, vui cười tay trao. Chẳng coi trước, chẳng nhắm sau, người nay như mộng thấy đâu cho bền. Gương loan sáng tỏ dưới trên, ngựa hồng cất chạy xuống lên hai đường. Phớt qua như bóng nguyệt quang, khi tròn khi khuyết nở tàn giường bao. Qua đông hồi lại xuân qua, nhỏ không tu tập khi già biết chi. Buông lời nói chẳng kín gì, biết đâu phép tắc lễ nghi chuyện nào. Sanh thân này khó biết sao, để cho xa xảy kiếp nào đặng sanh. Khá khuyên cải giữ làm lành, sùng tu tam bảo học hành cho thông. Rắn tu còn đặng thành rồng, làm người sao chẳng xét trong thân mình. Để cho thân chịu linh đinh, tai kia quả nọ biến sanh mọi bề. Dương là cảnh, âm là quy, phước mình gánh giác, đặng về cảnh xưa. Hữu duyên thần thánh tiếp đưa, vì mình thiện niệm sớm trưa lần hồi. Dán dài lời nói cạn rồi, lấy thầy trở lại phản hồi bổn gia. Lầm thầm miệng niệm Di Đà, tai lần chuỗi hộp lòng ta giữ gìn. Kính dâng Minh Chúa Hưng Long, dân khương vật phụ Thiên Xuân Thái Bình. Phụ từ tử hiếu trung trinh, Hà Thanh Hải Yến, an ninh trong ngoài. Nam Mô A Di Đà Phật.